Chúc ông bà Tết nhiều năng lượng. Dạo này phong độ đấy. Thưởng Tết nhiều không? Khi nào sinh thêm bé nữa? Cho cô tí có em chứ. Được học sinh giỏi không con? Dạ. Tết thứ mấy vậy con? Thưởng Tết mấy tháng nữa? Chúc hạnh nào. Cái gì chưa có, chứ Tết phải có. Cusi, Cusi tiếp năng lượng cho khoảnh khắc Tết.